Đôi bờ vương Tây Nguyên ta uốn nước, một dòng nước cách phẳng, một dòng nước vương vương. Ta gọi mùa xuân tới cho tiếng ca rộn vang, ta gọi mùa xuân tới cho tiếng chiêng rộn ràng. Ta nghe trong lòng núi những bước quân Trường Sơn, của đoàn quân giải phóng mang mùa xuân chiến thắng. Vielen Dank.